Hi, chào mừng các bạn đến với kênh Sương Cooking Food. Hôm nay Sương chia sẻ với các bạn mẹo luộc hột vịt lộn vừa ngon ngọt nước của bà mình. Cách làm đơn giản mà rất ngon. Mời các bạn cùng xem và thực hiện với mình hen. Mình có một ít rau răm. Ở đây là mình có 5 quả hột vịt lộn ha các bạn. Khi mình mua thì mình nhờ người ta, mình nói với người ta mình ăn là ốp mề ha. Cái loại ốp mề thì cái hột vịt lộn mình nó không có quá già nha các bạn, nó vừa non ha, mình ăn nó sẽ ngon hơn. Và giờ mình mình đi rửa ha các bạn. Trứng vịt lộn là một trong những món ăn nhẹ bình dân ở Việt Nam và được coi là một món ăn bổ dưỡng. Trứng được bán rong hoặc các cái ngóc phố, các cái hàng ăn nhỏ các bạn. Món ăn này cũng ưa chuộng ở một số nước châu Á khác như là Trung Quốc, Hàn Quốc và Nhật Bản, Philippines và Campuchia nữa đó các bạn. Trứng mình đã rửa xong, giờ thì mình cho vào nồi để mình luộc ha các bạn. Mình cho hết cái phần trứng vào ha, rồi mình chế nước vào đây cho nó ngập cái mặt trứng nha các bạn. Nó ngập cái mặt trứng là được rồi ha. Mình cho vào đây tí xíu muối ha, và tí xíu bột ngọt nha các bạn. Rồi các bạn quậy nó lên, cái muỗng mình quậy lên cho nó tan đều muối với bột ngọt ha. Xong rồi mình bắt nó lên mình luộc ha. Cái mẹo này là hồi xưa bà mình hay luộc như thế này cho mình ăn. Khi luộc xong cái trứng nó rất là ngon và nó ngọt nước lắm các bạn. Mình đậy nắp lại, mình luộc để lửa vừa nha các bạn. Khi mà trong nồi nước của mình nó vừa bắt đầu nóng lên đó, là mình mở nắp ra ha. Lúc này nước của mình nó bắt đầu nó sôi rồi nè. Lúc này mình hạ lửa thấp xuống ha, trung bình. Rồi mình lấy cái muỗng mình khuấy đều để cho cái phần trứng của mình nó chín đều nha các bạn. Rồi mình luộc tiếp đến 15-20 phút ha, để lửa trung bình. Giờ mình đi làm muối ha các bạn. Ở đây mình có 2 muỗng canh muối vung và 1 muỗng canh tiêu hột và nửa muỗng cà phê bột ngọt ha, và 1 trái ớt với 1 trái tắc ha. Ở đây mình dùng là muối này là muối hầm nha các bạn. Tiêu mình cho vào cối để mình xay ha. Tiêu mình xay trong vòng 1 phút nha các bạn, là tiêu của mình nó đã nhuyễn như thế này ha. Mình đổ ra. Giờ thì mình mang cái phần muối này mình đi rang nha các bạn. Mình bắt ở đây một cái chảo nhỏ ha, mình cho cái phần muối vô trước ha, rồi mình rang sơ trong vòng 1-2 giây. Xong mình cho cái phần tiêu vào nha các bạn, tiêu xay vào và tí xíu bột ngọt vào luôn. Rồi bắt đầu mình lấy cây đũa mình khuấy ha, mình rang trong vòng chừng khoảng 1 phút thôi nha các bạn. Khi cái tiêu của mình trong đây là nó bắt đầu nó dậy cái mùi thơm lên là được ha. Và lúc này là mình tắt bếp nha các bạn. Lúc này muối mình nó cũng đã hòa quyện nó đều rồi nè. Lúc này mình để muối cho nó nguội 1-2 phút cho nó nguội ha các bạn. Rồi mình mới cho vào trong cái máy mình xay tiếp nha các bạn. Giờ thì muối mình nó cũng đã nguội, nó còn ấm ấm hơn. Mình cho vào đây, mình xay tiếp lần 2 nha các bạn. Lần này thì mình xay trong vòng 20 giây ha, là muối của mình nó nhuyễn. Còn các bạn không có máy xay thì mình dùng cái cối mình giã cũng được nha các bạn, để cho những cái thanh bột ngọt nó hòa quyện với muối ha. Khi mình ăn nó sẽ ngon hơn. Còn bạn nào mà thích ăn như vậy thì mình để vậy, mình khỏi xay nữa hay mình khỏi giã ha. Nhưng mình thích ăn xay nhuyễn hòa quyện với muối. Khi mình ăn cái hột muối của mình nó sẽ ngon hơn nha các bạn. Muối của mình đã xay xong nè các bạn, thấy không? Hạt muối của mình rất là ngon luôn ha. Nhìn nó nhuyễn mà nó hòa quyện với tiêu trong rất là ngon và rất là thơm luôn đó các bạn. Lúc này các bạn phải để muối cho nó nguội rồi các bạn mới bỏ nó vào hũ nha. Khi nào mà nó nguội hoàn toàn thì các bạn mới đậy nắp lại ha. Chứ còn nóng mà các bạn để mà đậy lại thì muối của mình nó bị yếu, nó sẽ không ngon nha. Các bạn phải lưu ý cái điều này nha.
Rau răm các bạn lặt ha, rồi mình mang đi rửa. Mình cho vào đây chừng 1 muỗng cà phê muối ha các bạn. Mình rửa lại với nước cho sạch là được ha. Hồi xưa bà mình chỉ cho mình cái mẹo mà biết được khi mà luộc trứng chín ha, là mình dùng cái đôi đũa các bạn, mình gấp cái quả trứng lên như thế này nè, khỏi mặt nước là trứng nó đã chín ha. Sau 25 phút mình đã luộc, giờ trứng mình đã chín rồi ha. Giờ mình gấp nó ra nha các bạn. Đó, đã nguội bớt, mình gấp nó ra đĩa ha. Giờ mình làm 2 chén muối tắc ha các bạn. Tại nhà mình có con nít cho nên mình làm 2 chén ha. Mình cắt cái tắc, cắt đôi ra cái mình vắt vào, mình bỏ hột ha các bạn. Mình cắt cái phần ớt vào luôn ha, rồi mình khuấy đều. Lúc này là mình đã chuẩn bị xong 2 chén muối tắc rồi. Đây là mẻ hột vịt lộn mình đã luộc xong rồi các bạn, để mình mở ra cho các bạn xem ha, coi hột vịt lộn của mình nó ngon nó ngọt như thế nào ha. Rồi mời các bạn dùng với mình nha. Đây các bạn thấy không, hột vịt lộn của mình nó rất là ngon luôn ha. Nước rất là ngon và rất là ngọt và đậm đà ha. Mà cái cách luộc nó cũng khá là đơn giản mà nó rất là ngon lắm nha các bạn. Hột vịt lộn mình ăn nóng ấm ấm, nó nóng một chút ha, nó nguội quá này nó sẽ không ngon ha. Còn khi mình cho các bé ăn, mình cho ăn ấm là được ha. Nè các bạn thấy không, hột vịt lộn của mình rất là ngon. Cái con đó rất là nhỏ, rất là vừa ăn luôn. Mình cho chút xíu muối tắc vô nữa là ăn rất là ngon, rất là vừa ăn và rất là ngọt ha các bạn. Hột vịt lộn mình ăn kèm với muối tắc, với rau răm, cái vị cay nhẹ nhẹ của rau răm và cái vị chua nhẹ của muối tắc á, và cái vị ngọt của hột vịt lộn á, ăn nó hòa quyện nó rất là ngon ha. Các bạn nào là tín đồ mà mê ăn hột vịt lộn thì mình luộc thử cái cách này, cái cách đơn giản này ha. Các bạn có cái cách nào luộc ngon hơn thì bình luận cho mình biết, để cùng học hỏi và làm cái cách nó sẽ ngon hơn ha các bạn. Chúc các bạn làm thành công. Sương cảm ơn các bạn đã xem hết video. Hẹn gặp lại các bạn video lần sau. Bye bye.